xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình sẽ mở cái slime mà mình đã làm từ ngày hôm qua cho bạn coi nha. Đây là một cái slime basic làm bằng keo sữa. Mình sẽ mở lên cho bạn coi. Đây, lôi ra. Rồi, nó không có hề dính tay nha. Mình nhồi rất là cực khổ với cái slime này luôn á. Đây. Không thấy hình slime chưa?